Xin được chào quý vị khán giả đã quay trở lại với livestream Love in Covid Time. Và tôi là Vi Hoàng, người sẽ đồng hành cùng quý vị trong chương trình ngày hôm nay. Và xin chào tất cả các khách mời. Ngay bây giờ thì chúng ta sẽ làm quen với nhau nha. Ai sẽ là người trước đây ạ? Mình có thể mời Minh đi. Một chàng trai rất là đẹp trai. Ok, xin chào mọi người. Mình tên là Minh, là người Đức. Còn thực ra mình sống ở Việt Nam khoảng 7 năm rồi. 7 năm. 7 năm. Khá là lâu đấy. Sao tiếng Việt rất là sõi. Chưa rồi đâu. Mình có thể giới thiệu qua về công việc hiện tại của mình hay là... Thực ra có khá là nhiều thứ khác nhau, nhưng mà nói chung thì mình là sinh viên, bây giờ trở thành sinh viên thạc sĩ. Thành sinh viên và trở thành thạc sĩ. Trở thành thạc sĩ Việt Nam học. Bật mí cho quý vị và các bạn biết một điều nha. Nếu Vi Hoàng không nhầm thì Vi Hoàng có đọc báo Minh đỗ thủ khoa tiếng Việt của trường Đại học Nhân văn đúng không? Đúng rồi. Wow. Bất ngờ nha. Ok, cảm ơn Minh. Rồi ạ, xin mời người tiếp theo là Thanh. Xin chào, mình là Thanh, năm nay mình 27 tuổi và mình cũng sống ở Hà Nội là 27 năm rồi. Hiện tại thì mình đang làm nghề chăm sóc khách hàng. Ok, cảm ơn anh rất nhiều. Và người cuối cùng với khách mời đặc biệt của chúng tôi ngày hôm nay nào, có một cái cờ rất đáng yêu. Các bạn quý vị, tên của chị là chị Asia. Chị là người Mỹ gốc Việt. Chị đã sống ở Việt Nam khoảng tầm 17 năm rồi. Và chị làm việc, chị là một chuyên gia hỗ trợ chương trình HIV, phòng chống HIV của Đại sứ quán Mỹ, là mình gọi cái tổ chức là Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hoa Kỳ. Ở đây là chị Nga, người giúp dịch cho chị, vì chị mặc dù chị ở đây lâu hơn Minh, chị không nói bằng tốt bằng Minh. Vâng, và chị Nga là người biên dịch ngày hôm nay. Vâng, cảm ơn chị. Của Trung tâm Dự phòng và Kiểm soát Dịch bệnh Hoa Kỳ. Đấy là tổ chức mà chị với chị Asia đang làm việc. Cảm ơn chị rất nhiều. Kính thưa quý vị, chúng ta có thể biết được rằng tình yêu nó là một cái gì đấy nó vô hình, nó rất là vô vàn và rất là nhiệm màu. Nó có thể thay đổi một con người ngay chỉ trong một tức khắc. Sau một cái sự giận dữ hay là một cái sự thăng hoa trong tình yêu, nó có thể thay đổi trạng thái và cảm xúc của con người đó. Dù chúng ta có những cái sự giận hờn vu vơ như thế nào thì nó có những vấp ngã vẫn sẽ là những cái sự để cho chúng ta trưởng thành hơn. Và ngày hôm nay thì Vi Hoàng không muốn rằng chúng ta đặt nặng vấn đề đây là một buổi livestream hay đây là một cái chương trình, một cái sự kiện gì cả, mà hãy coi rằng đây chúng ta là những người bạn và chúng ta sẽ ngồi và chúng ta sẽ chia sẻ với nhau những câu chuyện về tình yêu trong thời dịch Covid vừa qua. Mọi người có sẵn sàng không ạ? Ok, vậy thì ngay bây giờ chúng ta sẽ đến với câu hỏi đầu tiên. Là không biết rằng trong cái thời gian dịch vừa qua, mọi người ở đây có ai bị ảnh hưởng nhiều vào cuộc sống cá nhân của mình không? Ở đây thì Vi Hoàng muốn mời chị Asia trước được không ạ? Bản thân á, thì chị may mắn là chị được ở Hà Nội và chị cũng gọi là Hà Nội họ cũng kiểm soát được bệnh Covid rất tốt. Và chị được đi làm, chị được chăm sóc con và gia đình, chị không có, về mặt bản thân của chị nó rất là ổn. Mà chị nói là về việc của chị nó bị rất khó. Vì vị trí và cái chương trình của mình tập trung vào người đối tượng tổn thương và người sống chung với HIV. Và trong cái giai đoạn này có rất nhiều người không điều trị được, không điều trị, không được uống, không được nhận thuốc, không được lấy thuốc, không được đi ra xét nghiệm, không được đi ra đi khám, không được đi ra nhận thuốc, không được đi xét nghiệm theo dõi cơ thể của họ. Thì trong công việc của chị thấy rất khó. Đấy là về công việc của chị đúng không ạ? Thì thật ra thì chúng ta đều gặp cái tình trạng chung là về vấn đề công việc. Nhưng mà em muốn hỏi sâu hơn một chút nha. Tức là trong cái công việc đó, vậy thì những cái người mà họ không thể đi lấy thuốc này và cũng như là không thể đi khám sức khỏe được thì có trường hợp nào đã gặp nguy hiểm chưa chị? Có, vì chúng mình có một cái khoa học và cái thông điệp rất quan trọng là U bằng U, K bằng K, là không phát hiện bằng không lây truyền. Chị sẽ cố gắng chị mô tả bằng tiếng Việt. Mà đây là nếu mình uống thuốc điều trị về HIV á, mình uống đến cái mức làm cái tải lượng virus của mình á, trong người, cái cơ thể trong người của mình bị giảm xuống để mình không phát hiện được á, thì mình không có khả năng mình lây truyền cho người khác. Thì nó rất là quan trọng mình tuân thủ điều trị, rất là quan trọng mình uống thuốc hàng ngày, uống đến không có cái tải lượng, không có virus trong người của mình để mình không phát hiện được. Mà nếu mình bị gián đoạn hay là không uống được á, hay là 1, 2, 3, 4 tuần á, thì cái khả năng của cái virus này nó sẽ bắt đầu nó mập lên, chúng nói là nó nhân lên, nó tăng lên. Thì khi đó nó sẽ tạo ra có lẽ nguy hiểm một tí cho
đối tượng hay là cho khách hàng của mình có cái nguy cơ lây truyền cho người khác nó sẽ cao hơn. Vậy Vi Hoàng đang muốn hỏi kỹ hơn, đó là ví dụ như là chúng ta có một cái trường hợp cụ thể nào, ví dụ như là bạn A này vì bạn ấy không thể đi lấy thuốc được nên nó ảnh hưởng đến sức khỏe, đến tính mạng của bạn ấy chưa? Có trường hợp nào như vậy trong cái đợt dịch vừa qua? Thật sự là ví dụ ở bên phía Nam thì mình biết nó bị ảnh hưởng rất nhiều người ở thành phố Hồ Chí Minh và ở Bình Dương, Bà Rịa Vũng Tàu và Long An, là đây là mấy cái tỉnh của dự án của cơ quan của chị á, của chương trình của chị, thì mình nghĩ khoảng mấy ngàn người họ không vào được, họ không tiếp cận được điều trị, thì họ cũng phải về tỉnh khác hay là họ về quê này, họ không có việc làm, thì thật sự không có thuốc là một trong nhiều vấn đề họ bị ảnh hưởng. Vâng. Thì nó tạo ra một cái sự căng thẳng ở bên cơ quan làm việc của chị, vì mình muốn tìm một cách mình hỗ trợ được họ để cho họ có đủ thông tin và họ có thể nhận thuốc được, và họ vẫn được tuân thủ điều trị, và họ vẫn có cái thông tin rất là quan trọng để cho họ giữ được sức khỏe của họ và giữ được sức khỏe của bạn của họ hay gia đình của họ và cộng đồng của họ. Vậy thì chúng ta mới có thể cảm nhận được rằng là các tổ chức vào những cái thời điểm dịch như này, chúng ta cần những cái sự sáng tạo và cần những cái gọi là những cái đường lối quan trọng tới những người tiêu dùng và những người sử dụng như thế nào, đúng không ạ? Cảm ơn chị Azer, chị đã mang một cái thông điệp rất là tích cực để cho cộng đồng LGBT nói chung và tất cả cộng đồng của chúng ta nói riêng. Ok, và bây giờ Thanh, một người rất ít nói từ nãy đến giờ, giới thiệu rất xúc tích. Thì ra trong tình hình dịch ấy, mình cũng rất được may mắn có một công việc mà công việc trong ngành giáo dục, khi mà chuyển đổi cái công việc đấy sang hệ thống thì rất là may mắn là chuyển sang hệ thống online, tức là học hành 4.0 đó, thì không có nhiều khúc mắc với mình mấy, thì mình chỉ cần chuyển công việc từ chỗ làm tới về nhà mình, và mình lại ngồi gọi điện, mình sẽ chăm sóc phụ huynh các kiểu đấy, thế thôi, cho nên là mình cũng không có gì khó khăn trong việc Covid cả. Thế tức là Và rất may mắn là người yêu mình cũng ở cạnh mình luôn. Ôi cho nên trời ơi, cái này nó là cái điều tuyệt vời nhất đó. Các bạn có biết không, có rất nhiều cặp đôi vì dịch Covid phải chia tay bởi vì không gặp được nhau. Không chia tay thì sao ạ? Ngày nào cũng nói chuyện với nhau qua cái điện thoại, em ăn chưa, em ăn gì đấy. Chán không? Chán xong rồi sao? Nảy sinh chuyện ra, cãi vã nhau thì sao ạ? Thì lại chia tay xong rồi thì lại đổi ở nhà khoảng 24/7 ấy, thì thi thoảng cũng nhìn mặt nhau nhiều quá. Thực ra ở nhà cả ngày thì cũng có thi thoảng lại bảo anh muốn đi chơi này, anh muốn đi ra ngoài này, em vừa mà mãi này ăn mỗi một món rồi không chịu được cái kiểu đấy. Thế ở nhà thường hay ăn một món thì là ăn cái món gì đấy? Cá. Ăn cá. Thứ hai, thứ ba, thứ tư, thứ năm. 2, 3, 4, 5 thì gần hết tuần rồi. Thứ bảy và chủ nhật luôn. Nên có mỗi thứ hai là được ăn thịt. Ôi, thế là tôi cũng hơi sợ đây. Nhưng mà không phải là do lựa chọn của mình, nó là do người nấu ăn. Do người nấu ăn. Gia đình nấu. Gia đình. Tức là Thanh với mình hiện tại vẫn đang sống chung với gia đình. Và gia đình đấy là gia đình của mình sống chung với gia đình của mình. Gia đình của Thanh. Tức là các bạn come out và được gia đình chấp nhận rồi. Đúng rồi. Wow, tuyệt vời. Thế cho Vi Hoàng hỏi thêm một cái hơi chi tiết một chút đi. Hai bạn yêu nhau được bao lâu rồi? Là gần 8 tháng. 8 tháng. Bắt đầu từ bao lâu là được dọn về sống chung với nhau ạ? Bắt đầu từ tháng 3. Từ tháng Anh 3. còn nhớ ngày không? Nhớ ngày của chị. Đấy, thì mấy Chắc chắn. Cái này mà trả lời không đúng thì nữa về là có vấn đề ngay. Đang từ ăn cá chuyển sang ăn thịt đấy. Nhưng mà cũng quên rồi đấy. Nhất là phần lớn thời gian. Trên rồi thế này nó là mang cả một can xăng đi đốt nhà người ta rồi. Nhưng rất đáng yêu. Thật sự là đấy là một điều rất may mắn đấy Minh ạ. Bởi vì không phải là ai trong cái thời gian dịch như vậy mà cũng có thể ở cạnh người mình yêu đâu. Và đặc biệt bạn có không bị ảnh hưởng một chút nào về tình hình công việc thì Vi Hoàng nghĩ rằng quá may mắn rồi. May mắn hơn rất nhiều người. Và đặc biệt ví dụ như Vi Hoàng đây. Chứ em có 4 tháng thất nghiệp với chị ấy giờ ạ. 4 tháng. Bắt đầu từ tháng 4 đúng không ạ? Đến tháng 8 xong rồi mình mới bắt đầu mình mới được bỏ giãn cách một chút thôi. Có khi nào mình có thể nấu ăn đâu. Mình đổi món. Mình đổi món sang không ăn cá hàng tuần nữa, mình nấu ăn, mình qua nhà mình nấu ấy. Sẽ không thất nghiệp nữa. Ok. Cảm ơn Minh vì Minh vừa tạo một công ăn việc làm cho Vi Hoàng, rất tiếc là Vi Hoàng lại không biết nấu ăn. Em thì
cái 4 tháng dịch vừa qua em ở nhà ấy, em rất stress, em stress lắm. Thứ nhất là vì chúng ta không thể kiếm được kinh tế, tài chính, càng ngày thì càng hao kiệt đi, bởi vì là ngày nào thì mình cũng vẫn phải ăn, mình vẫn phải sinh hoạt, mình vẫn phải bỏ tiền ra để mua lương thực để dự trữ. Rồi tiếp theo không phải chỉ mình nữa, người thân của mình nữa. Rồi sau đó thì chuyện tình cảm đấy, giống như Minh nói, Minh có thể ở nhà nhìn mặt nhau nhiều quá, nhưng mà Vi Hoàng thì cũng có thể ở xa, mà ra xa quá nó cũng phải chuyển về ở gần thôi. Thì cái câu chuyện nó cũng đỡ hơn, đúng không? Tội là ở trong nhà thì nó sẽ có những cái câu chuyện nó bùng phát lên, và em nghĩ là chị bây giờ đây là người hiểu nhất. Dạ, chị hiểu vì Nữa đoạn này mình để đoạn sau Ok, nhá, mình để được. đoạn sau này. Chị Nga cười tươi quá, thế này chắc là chị Nga cũng làm nhiều ảnh hưởng đúng không? Ok, cái cuối cùng mình có thể nói cho Vi Hoàng và tất cả quý vị khán giả và các vị khách mời ở đây cùng nghe cái cảm nhận của mình trong cái thời gian Covid vừa qua như thế nào được không? Thì nói chung thì như chị cũng nói, thực ra mình cũng cảm thấy khá là may mắn. Thì nói chung chị ở Hà Nội khá là an toàn và không có nhiều vấn đề lắm. Mặc dù có một cái thời gian giãn cách cũng là mấy tháng, không nhớ là bao nhiêu, 2 tháng rưỡi, 3 tháng gì đó. 4 tháng. 4 tháng á? 4 tháng đó. Không nhớ. Tôi tính từ ngày tôi thất nghiệp ấy, tôi rất nhớ. Nhưng mà nói chung thì vì ngoài cái việc học tập thì các công việc khác của mình thì nó cũng sẽ ra online. Ví dụ là mình làm biên tập viên và phiên dịch cho mấy tờ báo và tạp chí khoa học. Thì về mặt thu nhập thì cũng không có vấn đề nhiều lắm. Còn về mặt tình cảm thì cũng may mắn có người yêu luôn. Mặc dù là cũng có thể nói là có mấy tháng ở nhà thôi, hàng ngày với nhau thì cũng là một thời gian giống như một cái test. Thì cũng Một bài test. một bài test thì cũng có thể nói là sau mấy tháng với nhau và vẫn có thể sống được với nhau thì rất là tốt. Ok. Tức là mình có chia sẻ là trong cái thời gian vừa rồi thì mình vẫn có công việc đấy là đi dịch cho các tạp chí đúng không ạ, cho các báo nữa. Và ở nhà thì rất là hạnh phúc, bởi vì nó như một cái bài test, một cái bài thử trong tình yêu là sống thử với nhau xem là có phù hợp không. Mà chúng ta vượt qua được rồi thì đương nhiên con đường phía trước nó không phải là chướng ngại. Dạ, đúng rồi. Ok, bây giờ mình sẽ playback lại một chút nha. Cái câu chuyện tình yêu mình hồi ức lại một chút là cái giai đoạn lúc mà tìm hiểu, tán tỉnh nhau nó có cái gì vui, có gì buồn. Nhưng hôm nay thì Vi Hoàng khuyến khích là nói những câu chuyện tích cực thì vui hơn. Thì bây giờ Vi Hoàng muốn nghe câu chuyện đấy từ Thanh. Vui thì mình có một câu chuyện mà mình nhớ như in là cái ngày đầu tiên bọn mình gặp nhau. Đó, thì mình cũng bọn mình gặp nhau qua app hẹn hò gì đấy. Mình cũng mình nhắn tin rất là hời hợt. Nói chung hời hợt bởi vì mình đã từng trải qua một mối tình cũng đổ vỡ rồi. Và bị tổn thương. Đúng. Và mình cũng chưa sẵn sàng để bước tiếp. Chưa sao nên khi mình nhắn tin và mình cũng cần mong một người đó để chia sẻ với mình thôi. Và mình nhắn tin cho anh ấy trả lời lại, người viết văn mà trả lời dài, trả lời nhiều lắm. Không, bảo là ủa sao người ta kiểu có ý với mình hay sao ấy. Nên mình hôm đấy là tối thứ 5 thì anh ấy lại hẹn là sang tuần đầu thứ 2, bởi vì cuối tuần nhiều việc, mình cũng nhiều việc, thế là lại hẹn sang tuần. Nhưng mà thế nào đó mình bảo ôi hôm nay mình mệt quá, sang tuần gặp nhau nhé. Thế là anh ấy lại chuyển một câu là hay mình gặp nhau tối nay đi. Thế là mình mới chuyển là ô hay là tối nay cũng được nhỉ. Thế là anh ấy bắt đầu mới nghĩ bảo dễ dãi quá. Dễ dãi quá không. Thế là mình mới bảo mình bảo em hôm nay cũng công việc của mình cũng nhiều, là cuối tuần và mình cũng hơi stress tí, mình cũng chỉ muốn đi uống bia hay nhậu để giải tỏa. Thế em bảo ok, anh ấy sẵn sàng. Bảo sẵn sàng thật không, em qua nhé. Là nửa tiếng sau qua nhà ngồi uống bia với nhau thì chia sẻ. Nhưng mà hôm đấy mình chắc chắn rằng mình phải có lý do để trở về nhà, nên mình đã lấy con xe của chị mình đi để mà kiểu bà ấy không có xe, bà sẽ déo tên mình bảo mày ơi mày trở về nhà đi, mày cần trở về nhà gấp. Thế là mình lấy con xe đấy mình đi để mình có lý do để mà mình trở về. Thì lúc đấy gặp anh ấy thì anh nói chuyện cuốn quá, thời gian trôi thế nào không biết nữa. Xong rồi
mình hứa mình sẽ trở về và mình muốn trở về, thì mình quan trọng lúc đấy mình không biết là anh còn níu mình hay không, mà anh bảo thôi thôi hôm nay em ở lại đi, đó, hôm nay ở lại đi, thì mình bắt đầu bảo ồ, thôi mình đánh xe trở về, có ở lại hay không thì mình không biết, nhưng mà anh ấy lại xuống nhà, anh mở cửa, anh ngồi anh đợi, tức là khoảng nửa tiếng rồi, chỉ đợi mình quay về. Và lúc đấy mình đã lái xe đi về, thấy anh ấy ngồi ngoài sân đợi, mình bảo ô anh người ấy đợi mình thật, đó. Ra lúc đấy đổ luôn. Thế Đổ lúc đấy luôn mới cái sự kiên trì đấy. mới đổ, Hay quá. đó. Trời ơi, và cái sự kiên trì đấy đã khiến cho Thanh quay trở lại và ở qua đêm đấy luôn đúng không? Tức là chuyện gì đến rồi là cũng sẽ đến. Và trong ngày đầu tiên mình gặp luôn đúng không? Đúng không? Trời ơi, sao tôi mê cặp này quá nữa các bạn ạ. tôi rất thích nghe những cái câu chuyện như thế này nha. Ok, thế bây giờ hỏi lại Minh này, thế Minh còn nhớ cái kỷ niệm gì khiến cho Minh cảm thấy vui nhất không? Thật ra là trong câu chuyện đó thì chắc là cái thời điểm vui nhất là lúc mà Thanh quay trở nhà của anh, thì chắc chắn là thời điểm vui nhất. Chắc là anh như em bảo thì anh chờ khoảng một nửa tiếng, chắc khoảng 20 phút 30 phút gì đó. Còn cũng trong khi đó thì anh cũng đã nghĩ là có lẽ em ấy không quay trở lại về nhà của anh, nhưng mà sau khoảng 30 phút thì có vẻ là nó thật thích anh. Tức là lúc đấy thì Minh cảm giác như là tôi chết rồi, chờ mòn mỏi rồi. Tức là đầu tiên là hẹn 20 phút à hay một Đúng tiếng? rồi, sau khoảng 15 phút 20 phút thì cũng bắt đầu đi làm. Có khi là mình bị bom rồi, mình bị đeo cây rồi đấy. Em ấy thật có quay về nhà này hay không? Và sau khoảng 25 30 phút gì đó thì thật có rồi. Trời ơi, rồi lúc đấy cảm thấy là bùng nổ đúng không? Đấy. Rồi. Trời ơi, những cái gì sự chờ đợi của chúng ta sẽ đều đền đáp được xứng đáng mà. Bây giờ hỏi thêm một cái vấn đề này nữa nha. Hơi tế nhị nha. Tức là tôi thấy có một trong cái đợt dịch ấy, tôi thấy có một cái bài báo rất là hay. Người ta có để một cái câu hỏi. Đấy là việc sử dụng bao cao su có phải là vật dụng thiết yếu hay không? Vì các bạn biết là cái thời gian dịch vừa rồi chỉ được mua những sản phẩm thiết yếu thì mới được ra ngoài đường đúng không? Thì đối với các bạn cái việc sử dụng bao cao su nó có phải là một sản phẩm thiết yếu hay không? Câu này sẽ câu tiền đề cho câu sau. Trả lời đi ạ. Luôn sử dụng bao cao su là thiết yếu. Luôn luôn sử dụng bao cao su là thiết yếu. Mình nghĩ như thế. Cho bằng tất cả mọi thứ thì thí dụ như kiểu việc quan hệ giữa nam và nam ấy, mình thấy cái điều mà phòng tránh cho bạn nào đó thì cũng là tốt, bởi vì cái chỗ đấy nó khá là nhạy cảm và nó dễ phát sinh các mầm bệnh nếu mình không giữ vệ sinh thật kỹ, đó, thì mà dễ dàng lây sang cho nhau, nên mình nghĩ sử dụng bao cao su là điều cần thiết. Và đấy chính là thông điệp mà chúng tôi muốn gửi tới các quý vị khán giả, và nó là tiền đề để tôi đưa vào cái câu hỏi đây này. Ý của tôi ấy, ý của Vi Hoàng và tất cả quý vị khán giả đang đặt câu hỏi ở dưới livestream này. Đấy chính là các bạn trong cái thời gian mà sống thử với nhau thì cái việc đấy nó có hòa hợp hay không, và nó có được người ta gọi là sinh hoạt đều độ hay không. Điều độ anh Được, chết rồi, thế này là vượt quá sự điều độ rồi, thế là không được rồi. Cái mức điều độ của mỗi người mình nghĩ là khác nhau, giống kiểu khác nhau. Thì mình nghĩ là lúc mà vui thì nhiều. Anh nghĩ lại sập một phát đó thì sập cho một phát là cái từ này là từ không hiểu được. Cái này phải dịch từ tiếng Việt sang tiếng Việt này. Sập là sao? Sập là vui vẻ với nhau đó. Rồi tôi lót ra vấn đề rồi các bạn ạ, xin lỗi, cái đoạn này hơi chậm một chút, không sao. Ok, đúng thế rồi. thì Có vẻ là đúng. rồi, ok. Thế thì bây giờ mình lại phải đá sang chị Azer đây này. Chị phải, vì chị là chuyên gia, chị phải có một cái thông tin khoa học nhé. Mình dùng bao cao su á, chỉ khoảng có hiệu quả effective đúng không? Hiệu quả là khoảng tầm 70 đến 75%. 70 đến 75%. Để cho mình phòng chống lây bệnh qua tình dục. Bệnh lây truyền qua đường tình dục. Bệnh lây truyền qua đường tình dục. Và HIV á, thì mình sẽ có một cái phương pháp bảo đảm tốt hơn. Đến 90 mấy % á, là mình uống thuốc PrEP.
Prep là em chị nhờ Nga Prep cho chị prep. là dự phòng trước phơi nhiễm. Mình uống cái thuốc dự phòng trước phơi Trước nhiễm. phơi nhiễm HDV. Đúng rồi. Đây là mình uống nếu mình có cái nguy cơ mình có nhiều bạn tình hay là mình có cảm giác là mình chưa 100% bảo đảm được là mình an toàn á, thì mình uống thuốc này thì nó sẽ có hiệu quả rất cao hơn sử dụng bao cao su. Thật ra là lúc Tức là- hai người bắt đầu với nhau thì Một cái vui vẻ một ngày. em vẫn uống Prep. À, Cũng ok. là mấy năm, Mấy năm? khoảng Ở Hà Nội hả? 2 năm rưỡi 3 Cho năm. chị hỏi ở Hà Nội không? Ở đây. Ồ, thế tốt quá. Vâng. Đúng này, em thấy uống rẻ không? Rẻ lắm Rẻ. đúng rồi, đúng Rất không? là ngắn. Hình như miễn phí phải đúng không anh? Nó miễn phí và rất là rẻ. Đúng này. Thực ra lúc mà em bắt đầu uống Prep thì chỉ có cho một tháng thôi. Và sau đó thì Đúng là tháng em một không lần. chắc nữa, nhưng mà có thể là lần thứ hai em có thể lấy cho 2 tháng luôn. Quá. Còn sau đó thì luôn luôn cho 3 tháng. Đúng rồi. Ôi Thì trời rất là ơi, thoải vui mái. quá. Và nói chung thì cái trung tâm đó, cái trung tâm y tế đó thì nó cũng rất là gần nhà mình và cũng một trung tâm của Hà Nội. Tốt quá. Còn nói chung thì chỉ cần 3 tháng một lần đi và cũng chỉ xét nghiệm thôi. Đúng Nó rồi. rất nhanh và chỉ nói chuyện thôi, có vấn đề gì không hay không. Còn nếu không thì sau 20 phút thì về nhà luôn. Còn Rất có rẻ đúng Prep không? cho 3 tháng. Chị thích cái chuyện này quá. Và cũng cho nó nước ngoài thì rất là tốt. Và đương nhiên chuyện tiện là một vấn đề nhá, nhưng mà nó đảm bảo an toàn sức khỏe cho mình và bạn tình thì cái chuyện đấy còn tuyệt vời hơn đúng không chị? Nhưng mà nói chung không có vấn đề gì cả. Thực ra uống Prep thì không cảm thấy gì cả. Giống như Ví dụ thực ra uống thuốc không bổ bị hay ảnh là hưởng mình gì đang cả. uống cái thuốc gì khác, mình thuốc nhức đầu á, nó không có gì. Không có đau đâu, không có gì cả. Không đáng kể đúng không? Trước đây thì em cũng có làm một vài sự kiện truyền thông cho Prep, cho ARV và HIV với cả các cái gì nhỉ? Cái que gọi là que gì chị nhỉ? Que test à hay que thử đó. Quick test à? Đúng rồi, Quick test. chính xác. Đó thì em cũng có biết qua. Ok, bây giờ chúng ta sẽ quay trở lại với câu chuyện của chị Acer. Mọi người đang rất là chờ đón câu chuyện của chị. Không biết rằng là cái chuyện tình cảm gia đình, hôn nhân vợ chồng của chị trước dịch và sau dịch thì có thay đổi gì không và nó có khác gì không hay là mình có hâm nóng được lên không? Chị có thể chia sẻ cho Vi Hoàng và tất cả quý vị khán giả. Thật sự chị có nhiều ý kiến, chị hy vọng là nếu chị chia sẻ thông tin của chị á, thì nó không chán quá cho chị nghĩ là mấy người nghe là rất trẻ và chị hơi lớn tuổi một tí, mà chị được may là đã cưới chồng được hơn 10 năm rồi. 10 năm. Thì mình đã lập gia đình rồi, có con rồi thì cái gì cũng đang ổn. Thì có bị dịch Covid thì nó thay đổi rất nhiều vì mình mất cái sự tự do của mình mất cái sự thoải mái của mình, vì bây giờ chị phải lo con chị có lây không, hay là chị có về nước được không, hay là nếu bị Covid ở đây thì mình có thể về Mỹ hay về New Zealand. Chồng của chị là người New Zealand và chị cũng lo ở cộng đồng của chị, con mình đi học hay là bạn hàng xóm họ không có sự may mắn như chị á, thì cũng sẽ bị ảnh hưởng nhiều hơn chị, thì có rất nhiều stress bị gây ra. Và thật sự là chị buồn nhất là hình như chị mất cái sự tự do của chị đúng không? Trước đây chị được đi công tác nhiều và chị làm ở văn phòng, chị làm ở chương trình, chị về chồng cũng có việc làm, mà bây giờ Covid phải ngồi cùng một nhà cùng với nhau cả ngày, không có người giúp, không có gia đình đến giúp, không được đi du lịch, không được làm cái gì cả, không được đi đưa con đi ra ăn, thì hình như là cái sự yêu thương nhau nó thay đổi rất nhiều và mình không được làm cái chuyện vui, mình phải tập trung rất nhiều về cái việc hàng ngày. Ai sẽ làm món ăn sáng, ai sẽ làm món ăn chiều, ai sẽ mua cái này, ai sẽ mua cái nọ. Xong rồi tự động mình cảm giác là trước đây hai vợ chồng rất là bình đẳng, đàn ông phụ nữ she và him nó không có gì khác nhau, mà trong cái giai đoạn mình có Covid chị bắt đầu có lẽ chỉ có mấy cái việc là mình gọi rất là phụ nữ phải làm, và chồng chị mấy cái chuyện chồng tự lo. Thì chị cũng thấy là trong cái giai đoạn Covid là mình hơi mất cái sự cân bằng của mình, và mình cũng có cái sự tình yêu nó khác hẳn luôn, vì mình không có thời gian cho vợ chồng làm có riêng liên hệ của mình, hay là một cái chỗ riêng của mình đi ăn tối cùng với nhau, mà luôn luôn tập trung vào gia đình, luôn luôn tập trung vào con, và luôn luôn tập trung vào máy vi tính. Một máy vi tính, chỉ một máy vi tính, thì nó cũng thay đổi rất nhiều, hơi buồn. Hơi buồn á? Trời ơi, việc mà chúng ta tập trung vào gia đình tại sao lại khiến cho chị buồn như vậy? Tức là vì mất đi cái sự tự do hả? Cái sự tự do mà mình phải tập trung về cái việc mà thường xuyên mình không phải lo, đúng không em?
Trước đây là nếu có người nấu ăn thì tốt, mà bây giờ phải tự nấu ăn, hay là con mình được đi học, để gửi nó đi học, bây giờ phải dạy con, hay là không có đồ đạc trong nhà, chị phải đi ra lấy, thì nó chỉ thay đổi cái cách mình giao lưu với nhau, I want to say like it changed the subjects we talked about, it changed the way we interact with each other because we're focused on such basic daily things. Tức là thay đổi cái cách mà mình giao tiếp hàng ngày với nhau, thay đổi cái chủ đề mà mình nói chuyện với nhau, bởi vì thay vì trước kia là mình không cần phải quan tâm đến những cái điều cơ bản nhỏ nhặt trong gia đình, thì bây giờ tất cả những cái việc đấy mình đều phải lưu tâm đến. Vậy thì có một lúc nào đó trong cái quá trình cái thời dịch đó, chị cảm thấy rằng nó hạnh phúc, nó dù nó là những cái điều rất bình dị, nhưng mình cảm thấy chưa bao giờ mình làm những điều đó. Nó cũng có, chị cũng nói là mặt kia là có rất nhiều sự hạnh phúc, mình được ở nhà với con nhiều nè, được tập trung với gia đình với con, không phải lo đi công tác thì không phải luôn luôn như khi mình đang lo công tác mình luôn luôn suy nghĩ đây là địa điểm A phải đi đến địa điểm B, mình được ngồi yên, mình được ngồi với gia đình, mình cũng có cái sự gần gũi nhau, mà nó sẽ có hai mặt, đúng không? Thì nó chỉ thay đổi, thì tình yêu nó thay đổi một tí, và cái cách mình thương nhau cũng thay đổi, không phải xấu mà cũng không phải hay, chỉ trong giai đoạn Covid nó khác hẳn luôn. Đoạn này em phải cứu chương trình một chút đây này. Em phải chia sẻ cái câu chuyện của em. Thật ra em không định chia sẻ trên sóng ngày hôm nay đâu, nhưng mà như thế này nha. Chị nói xong rồi em vừa phải bảo chị trước khi chúng ta bấm máy, em bảo chị ơi chị đừng chia sẻ cái gì làm cho em đang định lấy vợ rồi mà chị làm cho em mất niềm tin để lấy vợ là không được rồi. Em với cả vợ, mình gọi là một cái từ gì nhỉ, một cái từ gì đó gần gũi nhỉ, thôi vợ nhá. Thì trước đây bạn ấy là một người rất là bận như chị vậy, một người hướng ngoại, bạn ấy đi rất nhiều. Và trước khi mà cái dịch nó xảy ra ấy, em cảm giác em như một ông vua ấy chị. Em chẳng cần phải làm việc nhà, giặt quần áo, lau nhà, rồi thay cát cho con, các thứ, tất cả mọi thứ không bao giờ phải làm. Nhưng đến bây giờ, trời ơi chị ơi, sau dịch xong em như một người phụ nữ trong gia đình. Em không phải người đàn ông chứ, em như một người phụ nữ luôn. Rửa bát, nấu ăn, giặt giũ, quét nhà, mua sắm, tất cả mọi thứ, cái gì nó cũng đến tay. Em cảm thấy em stress luôn mà. Nhưng mà cái điều đó nó lại làm cho em cảm thấy rằng thật ra tất cả những điều đấy từ trước đến giờ em không hề biết làm. Em không hề biết làm. Đến rửa cái bát mà em vỡ lên vỡ xuống, hay là giặt quần áo thì mình bấm cái nút nào trước đây, mình nấu cơm thì mình ấn cái công tắc nào, tất cả những điều đấy em không hề biết nhá. Nhưng mà từ lúc mà dịch xảy ra, thực sự là ở nhà nhìn nhau này, face to face, chán thật đấy, cho làm gì để cho đi ra đi, mua đến một phòng đi, anh ở phòng bếp thì em ở phòng ngủ đi. Đấy, thì sau đó thì em cũng bắt đầu em làm nhiều hơn, và em biết là thật ra hạnh phúc nó đơn giản lắm. Nó là những cái điều nhỏ nhoi trong cuộc sống ấy. Chúng ta cứ nghĩ rằng là có một cái chuyến du lịch với nhau, đấy là hạnh phúc, đúng, chính xác, cũng vẫn là hạnh phúc. Nhưng mà đôi khi bây giờ em trở lại với cái cuộc sống bình thường, nó bắt đầu đi làm, em cảm thấy nó không quen nữa chị ạ. Em cảm thấy nó không quen chị ạ. Em lại cảm thấy nó bị ngợp ấy. Tức là mình đã quen cái cảm giác là vợ chồng chỉ có nhau thôi, hai vợ chồng chỉ có nhau thôi. Nhưng mà đến bây giờ thì kiểu cảm giác nó bị sao ấy nhỉ? Nó bị không quen, nó kiểu tôi chết rồi, sao cuộc sống mình bị đảo lộn thế nhở? Mình lại mất thời gian mình thích ứng lại. Sau đó thì thời gian bây giờ em phải dành cho việc làm nhiều hơn, cho công việc của em nhiều hơn. Thì cái việc nhà bây giờ suốt ngày hai đứa kiểu thôi em làm đi, thế anh làm đi, thôi mệt lắm, thôi mai làm đi, thôi lại gọi giúp việc đến làm. Cái câu chuyện đó nó rất là buồn cười, nhưng mà em nhận ra một điều trong cái đợt dịch vừa rồi là em học được cái khả năng gọi là một người phụ nữ trong gia đình, và em hiểu cái cảm giác của mẹ em trước đây ở nhà như thế nào, với bố con em ra sao, thì bây giờ em cảm nhận hoàn toàn, và em thương vợ em nhiều hơn, em tình cảm được nhiều hơn, đúng không? Đúng rồi. Và cái câu chuyện tình cảm trong gia đình, em nghĩ rằng là cũng rất nhiều người trong cái giai đoạn này, nếu như ở với nhau ấy, thì cái tình cảm nó cũng sẽ đi lên nhiều lắm. Chỉ có điều là cái kinh tế thì nó sẽ lại nó lại tình cảm đi lên là mình không có chuyện, mình kể với nhau thôi, mình không được đi đâu. Đúng rồi, mình không được đi đâu vì tình cảm. Nhưng mà ở nhà lại có những cái rất hay, mình có những cái sự gọi là mình cùng nhau làm một cái món ăn gì đấy, mình cùng nhau vào bếp, mình cùng nhau dọn nhà. Nó là những cái thứ nhỏ nhặt ghép lại, nó đấy hạnh phúc. Thì em nghĩ rằng đấy là tình yêu mà cái dịch Covid này nó đã mang lại cho em, và em nghĩ là khá nhiều người cảm nhận được điều đấy. Không biết là Thanh và Minh thì sao? Có cảm nhận điều đó rõ không ạ? Phải suy nghĩ một tí. Đang suy nghĩ một chút về câu hỏi đấy. Thì các bạn tay nhờ ầm quá quên mất. Nói chung thì rất tình cảm. Nói chung thì lúc mà trong thời dạng dịch ý,
mình lúc mà anh ấy với mình cứ mình phải kể back lại với thời gian là hồi trong vòng tháng sau 2 tháng bọn mình gặp nhau, thì bọn mình cứ đi lại chỗ anh ấy thuê và chỗ nhà mình mới bảo là nhà em có một phòng trống, tại sao không đến đấy mà ở. Đó thì anh ấy ok, anh xách đi luôn, nhanh ơi là nhanh. Đó, chuyển mình nhớ là chuyển nhà trong mất có đúng 1 ngày, chuyển đồ gãy hết lưng. Đó, xong rồi mình Lại dài. sau đó rất may mình chuyển nhà xong nhá, đúng tháng 5 mình nhớ như in mùng 8 tháng 5 là dịch bắt đầu bùng phát. Thì bọn mình ở nhà nguyên với nhau những ngày như thế. Đó thì việc nhà thì có một cái mình rất là phải giặt giũ hay là cái gì quét nhà, hay là có một cái rất là may mắn khi mà mình vừa cho vào máy giặt, mỗi lần mình chuẩn bị đi phơi anh ấy ra đỡ mình, hay là mình rửa bát, rất tình đúng không? hay mình rửa bát thì anh cũng ra đỡ mình. Đó, mình không nói gì cả, mà cái cách mà anh ấy thể hiện ấy, mình cảm thấy là anh đang chia sẻ với mình cái công việc như thế. Đó thì mình thấy mình chỉ đơn giản là nếu mà trong gia đình trước mình cũng hay nghĩ là người này phải làm này, người này phải làm thế kia, nhưng mà không phải là cái sự gì đó mà khi mà khó khăn mình cùng chia sẻ với nhau cái quãng thời gian đấy, và lúc đấy mình sẽ tạo ra những cái kỷ niệm. Chính xác. Và Vi Hoàng tin rằng là cái đợt dịch vừa qua, cái đợt dịch Covid này nó sẽ để lại rất nhiều kỷ niệm và nó ghi vào lịch sử của thế giới luôn, chứ không phải chỉ riêng của Việt Nam. Vì cái sự tàn khốc có chứ, hạnh phúc có chứ, tất cả mọi thứ đều có trong cái đợt dịch này. Và chúng ta cảm nhận rằng chưa bao giờ con người Việt Nam đoàn kết đến như thế. Và cái tình yêu nào đấy là tình yêu đồng bào. Hôm nay chúng ta mới chỉ đang nói về tình yêu cá nhân, nhưng mà chắc chắn là trong Covid này nó còn có tình yêu đồng bào nữa. Đấy là những câu chuyện của các cặp đôi chúng ta đang ở với nhau chị ạ. Nhưng mà có những cái cặp đôi yêu xa ấy, họ khó khăn lắm, họ không thể nào mà ở cạnh họ không có thể nào mà ở cạnh nhau để động viên nhau, hay là đôi khi mình giận dỗi nhau, mình ra mình ôm hôn cái, thế là xong, câu chuyện lại hòa. Nhưng mà người ta ở xa nhau có khi là hàng nghìn cây, hoặc là có thể là yêu nhau trong đợt dịch, còn vừa mới yêu phát thì dính dịch, chưa gặp nhau bao giờ. Thì theo chị, bây giờ chị cho em một cái tip đi, cho các bạn em một cái tip đi, làm sao để vượt qua được cái cảm giác nhớ nhung, cái sự tổn thương khi mà hai người ở xa như vậy. Chị khi chị đang ngồi hôm nay, chị được nghe mấy bạn kể chuyện và em kể chuyện ấy, chị chỉ có một cái tip là mình nên cố gắng tìm cách mà mình có tình cảm cùng với nhau, hay là mình có một cái kinh nghiệm với nhau, mặc dù mình xa nhau. Có lẽ như đang một bữa nấu ăn á, cả hai bên có thể nấu ăn cùng với nhau qua điện thoại. Mình đừng có bao giờ chỉ dùng điện thoại là một cách để cho mình nói thẳng vào, mình dùng được cái này cho cái hình để cho mình nhìn cả gương cả cuộc sống của mình. Thì chị đang muốn khuyên là ai cũng cố gắng giữ cái tình cảm với nhau và hỗ trợ nhau. Và nếu mình có thể tìm được xa nhau, có một cái kinh nghiệm cái gì mà nên giữ cái tình cảm của mình với nhau, mình cố gắng mình tìm, nấu ăn, dọn dẹp với nhau, chăm con với nhau, xem một cái buổi chương trình trên TV, xem một cái livestream cùng với nhau cũng được. Qua 2 địa điểm khác chị cũng làm được. Chị hy vọng chị clear. Đây là tip của chị. Trời, đúng đấy chị ạ. Em cũng có một cái quan điểm như chị đó. Vi Hoàng được biết là Thanh với cả Minh trong cái thời gian vừa qua thì không có gì gọi là khó khăn với hai bạn trong chuyện tình cảm, đúng không? Thế thì hai bạn có thể chia sẻ là hai bạn đã làm cách nào để mà làm cho cái chuyện tình yêu của mình nó càng happy hơn, càng cảm thấy hạnh phúc, luôn luôn đong đầy. Ai là người trả lời câu này? Nói chung thì thực ra nó không liên quan trực tiếp đến Covid hoặc là giãn cách hay là gì đó, mà nói chung anh nghĩ là phải nói chuyện với nhau. Nếu có vấn đề gì và không hiểu nhau hay là gì đó thì luôn luôn phải nói chuyện nhau. Thực ra hai người không cãi nhau nhiều lắm, nhưng mà nếu có một cái gì đó, một cái sự kiện gì đó mà hơi bị phiền một chút hay gì đó thì phải nói chuyện luôn và phải cố gắng để mà giải hóa quyết, giải. để hóa giải và có tìm một giải pháp mà phù hợp với cả hai người. Chính xác đấy, trong tình yêu mà im lặng thì đấy là một trong những cái sợi dây mà cắt đứt rất dễ. Im lặng là chết. Cái điều này mình muốn chia sẻ. Có hôm mình cảm thấy tức là Bóc phốt đúng không? bóc phốt nói chuyện chia sẻ, mình công nhận cái đấy đúng, nhưng mà có những hôm mà là mình có thể là uống hơi quá chén, thì có cái gì mình nói ra có thể sai mình không kiểm soát được, thì anh ấy cũng phải dựng mình lên mà em ơi chia sẻ đi, em ơi tại sao thế này đó.
Hôm nay mình buồn ngủ quá, anh cho em ngủ cái đã rồi mai mình nói chuyện, mình chia sẻ, mình giải quyết vấn đề này được không? Không, giải quyết ngay. Thế thì được một điều đấy là mình rất giống Vi Hoàng. Vi Hoàng là một người như thế, tức là Vi Hoàng khi cảm thấy mình đang điên lắm rồi, mình đang sôi sùng sục ở đây, mình chỉ muốn là giải quyết vấn đề đấy thôi. Vâng, và Vi Hoàng lại rất là giống anh nhá. Rất sai, hiểu không? Em rất mệt, ngày mai đi, ngày mai sẽ trả lời cho anh. Không, nhưng mà lúc đấy mình đang rất điên mà, mình mà không giải quyết được cái vấn đề đấy, mình sợ mình bị bùng nổ mất. Thế là ngồi dậy, hai đứa nói chuyện nhau. Nhưng mà kiểu cố gắng dung hòa, tức là để cho bạn ý là một lúc sau khi bạn ý tan rượu đi một chút rồi này, hoặc là bạn ý để cho mình là xuôi xuôi đi một chút, thì bắt đầu mới nói chuyện. Đấy, thì cái câu chuyện lại được dung hòa, nó được giải quyết. Còn kiểu im lặng, bản thân Vi Hoàng nhá, Vi Hoàng lại là một người rất là dễ bị tích tụ. Nếu mà không nói ra rất dễ bị tích tụ luôn, tức là mình sẽ bị kiểu là bỏ qua vấn đề, không nói nữa, không nói thôi, tao ghim lần sau tao sẽ cay hơn, cái kiểu đấy. Thế nhưng mà cái câu chuyện tình yêu thì không nên có cái điều đấy xảy ra. Mình cũng công nhận cái chia sẻ, nhưng mà mình nên chọn thời điểm thích hợp, chọn thời điểm thích hợp hơn. Rồi đấy, còn bóc phốt thì còn cái gì cần phải bóc phốt nữa không? Không, thế thôi. Cần gì thay đổi ở bạn người đồng hành của mình? Không, mình chẳng muốn thay đổi anh những cái gì cả. Thế còn mình có muốn thay đổi thành ở điểm gì không? Không. Quá hoàn hảo nên là cảm thấy Nói thật thì không có gì hoàn hảo hết, nhưng mà cái câu chuyện mà mình đang xây dựng, tức là cái quan hệ tình yêu thì nó cũng là công việc của mình. Thì tất nhiên nó không bao giờ có thể hoàn hảo hết. chính xác, bởi vì là âm với dương mới hút nhau, chứ Luôn còn luôn dương có dương một không hút vấn nhau. đề, có một góc nhìn khác nhau hay là gì đó, nhưng mà đấy là lý do anh nói trước là phải nói chuyện, phải cố gắng tìm một giải pháp phù hợp với hai người. Thực ra cái quá trình này thì đấy là cái gì mà có thể nói là hoàn hảo. Nếu tiếp tục làm việc với nhau, tiếp tục xây dựng cái quan hệ tình yêu với nhau thì đấy là hoàn hảo. Okay. Nhưng mà trong đó thì tất nhiên có vấn đề. Okay. Đấy nhá, đấy là chúng ta đang rất là hạnh phúc nha, chúng ta ở gần nha, chúng ta có thể có những cái phương thức để giải quyết ở gọi là việc là ở đấy dựng dậy để giải quyết. Thì ví dụ bây giờ nhá, như các bạn đang yêu xa, các bạn ấy gặp rất là nhiều vấn đề khó khăn, bây giờ không dựng được, thích tắt máy block đi đấy, thì bây giờ mình phải làm nào để mà vượt qua được cái hành trình khó khăn như thế? Trước hết thì mình cũng có điều này là muốn nói là khi mà yêu xa thì đã rất là khó khăn rồi, bởi vì không có một người nào đó ở cạnh có thể chia sẻ cùng mình, mà mình lại chọn những cái cách tiêu cực là block hết, tức là những cái gì mà người ta có thể liên lạc được mình chặn hết, thì nói làm gì nữa. Đúng rồi, chính xác. Và Vi Hoàng để ý có rất nhiều bạn như này nhá, rất là buồn cười, cái câu chuyện nó cực kỳ buồn cười. Block hết, block tất cả mọi thứ, nhưng làm sao để bây giờ để bỏ block ạ? Anh phải tự tìm cách đi, anh phải tự tìm cách là làm sao để anh năn nỉ em để em bỏ block, trong khi em block anh hết mà. Bây giờ anh phải làm nào? Bây giờ yêu xa mình chạy đến kiểu gì, trăm cây số à? Chứ kể cả bây giờ book vé máy bay cũng chẳng bay về được cơ. Đấy, vì tình hình dịch mà, thế nên là thôi, có một cái tip cho các bạn, chắc là đây là từ về phía Vi Hoàng đi, thì các bạn nên lắng nghe nhau và nên hạ bớt cái tôi của mỗi người xuống một chút, thì khi đó mình có thể hòa hợp với nhau hơn, và đến khi mà mình gặp lại nhau ở cái cuộc sống đã trở về ổn định như bây giờ rồi thì mình hành lại gấp đôi cũng được. Lúc đấy thì không phải ngại, đúng không? Vì mình ở gần rồi mà. Thời lượng của chương trình cũng bắt đầu đi đến hồi kết rồi, và bây giờ là cái lúc quan trọng nhất trong ngày hôm nay để chúng ta đúc kết ra vấn đề. Vậy thì chị có thể gửi một thông điệp đến cho quý vị khán giả và tất cả quý vị đang yêu xa được không? Hiện nay CDC Hoa Kỳ đang hỗ trợ một cái chiến dịch mới là yêu mới khó, mà còn lại không nhằm nhò gì. Love is hard, but the rest is easy. Quá là tuyệt vời, cảm ơn chị rất là nhiều. Và cảm ơn chị đã đến với chương trình của chúng em ngày hôm nay. Một lần nữa xin được cảm ơn Minh, cảm ơn Thanh và cảm ơn chị Azer đã mang đến những câu chuyện về tình yêu rất tích cực và cho chúng tôi, những người làm chương trình và tất cả quý vị khán giả đang xem có động lực về tình yêu và có một cái nhìn khác hơn. Và chúng ta hãy cứ sống và là chính mình, hãy tích cực như vậy. Và đó cũng chính là thông điệp mà chúng tôi, những người làm chương trình muốn gửi tới cho quý vị khán giả. Sẽ có một ngày mà chúng ta không phải công khai giới tính thật của mình, mà chúng ta chỉ cần nói chúng ta đang yêu, và đó là điều duy nhất quan trọng. Và Vi Hoàng vẫn nhớ có một câu nói của Lady Gaga, đó chính là cuộc sống này sẽ không thực sự bình đẳng nếu như chúng ta không được tự do yêu một người. Cảm ơn tất cả quý vị khán giả đang xem chương trình và cảm ơn các khách mời ngày hôm nay đã đến đây và chia sẻ những câu chuyện cùng với Love is Covid Time. Và chúng tôi là những người làm chương trình, Vi Hoàng sẽ luôn đồng hành cùng các bạn trong các câu chuyện của các bạn. Và chúc cho các bạn có một mùa Pride 2021 vui vẻ và Happy Pride!